Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món xôi có xuất xứ từ miền Bắc Việt Nam, đó chính là xôi xéo. Thì xôi xéo nấu cũng không có khó ha, quan trọng là mình lưu ý một vài điểm. Và Diễm nấu theo cách này thì rất là nhanh, mà hạt xôi dẻo, mềm ngon, dù mình để sang ngày luôn. Thì bây giờ mình cùng vào bếp nấu món xôi xéo với Diễm nha. Ở đây Diễm có 500g nếp cái hoa vàng. Thì ngoài Bắc hay dùng nếp cái hoa vàng ha. Nếp cái hoa vàng khi mà mình nấu xôi hạt xôi nó dẻo mềm tròn trịa, rất là ngon luôn. Nếu mà mình không có thì mình có thể sử dụng nếp hạt dài hoặc nếp Thái Lan đều được. Bây giờ mình mang cái nếp này mình đi vo rửa cho thật là sạch. Sau khi vo rửa rồi thì mình cho nước vào mình ngâm nha. Dưới 500g nếp thì Diễm cho vào 1 lít nước. Nước không nóng cũng không lạnh ha. Để xôi có màu vàng tự nhiên thiệt là đẹp thì mình sử dụng bột nghệ. Đây là cái chai bột nghệ Diễm xài nè, cái màu lên đẹp lắm luôn. Với lượng nước là 1 lít nước thì Diễm thấy mình dùng 5g bột nghệ là 2 muỗng cà phê đầy mình ngâm. Cho vào thì mình khuấy lên cho thật là đều ha. Và mình ngâm nếp trong vòng 1 tiếng đồng hồ. 1 tiếng thì Diễm thấy cái hạt nếp nó mới thấm màu đẹp. Và trong cái khoảng thời gian đó thỉnh thoảng mình nên tới mình khuấy đều lên tí xíu cho bột nghệ nó thấm đều trong cái hạt nếp đó. Mình để ở đây. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần đậu xanh. Diễm chuẩn bị 100g đậu xanh mình vo rửa cho thật là sạch. Mình cho vào một cái nồi nhỏ. Đậu xanh mình không có cần ngâm trước. Cho thêm 300ml nước. Và để cho đậu xanh đậm đà hơn Diễm nêm vào 1/3 muỗng cà phê muối. Bật bếp lên mình để cái lửa lớn cho cái nồi đậu xanh của mình nó sôi ha. Khi mà đậu xanh vừa sôi thì mình hạ xuống lửa liền, tại vì nó dễ bị trào đó. Mình hạ xuống cái lửa trung bình và mình dùng muỗng mình hớt những cái bọt trắng cho thiệt là sạch. Vẫn để cái lửa trung bình này và mình nấu cho cái nước nó rút vào trong đậu xanh. Thì thời gian nó khoảng từ 6 cho tới 8 phút. Mình nhìn vào mình thấy nước nó xăm xắp như vậy. Thì mình đậy nắp nồi lại nha. Và lúc này mình hạ xuống cái lửa nhỏ. Mình nấu thêm 20 phút nữa thì đậu xanh nó chín mềm ngon. Sau 20 phút thì Diễm nhắc nồi ra khỏi bếp. Và Diễm dùng muỗng Diễm tán cho đậu xanh nó nhuyễn ra. Thì Diễm thấy đậu xanh mà mình ăn chung với xôi này nó hơi nên khô tí xíu thì mình ăn nó không có bị ngán và nó bùi bùi rất là ngon. Sau khi mình tán nhuyễn thì mình cho ra cái dĩa và mình sẽ vo cái đậu xanh này lại thành một cái khối tròn để tí xíu nữa khi mà mình ăn xôi mình cắt thành từng cái lát mỏng nó sẽ ngon hơn. Mình vo lại cho thật là chặt tay ha. Bây giờ mình đi chuẩn bị phần mỡ gà. Cái vị thơm rất là đặc trưng của xôi xéo đó chính là nhờ cái mỡ gà này nè. Vậy thì Diễm có thêm 10g hành tím mình cắt thành lát mỏng tí xíu, mình làm mỡ gà mình cho vào. Thì nếu mà mình không có mỡ gà mình có thể thay bằng dầu ăn cũng được, nhưng mà có thì mình nên dùng ha. Diễm có 100g, mình dùng mỡ hay là dùng da đều được. Cho mỡ và da gà vào trong cái chảo đầu tiên mình bật cái lửa lớn. Khi mà mình thấy chảo bắt đầu nóng thì mình hạ xuống cái lửa trung bình ha. Và mình để ở đây cho mỡ nó tan ra. Lúc này mình cũng thấy rất là thơm. Và khi mình thấy da gà nó chuyển sang màu vàng như vậy nè thì mình mới lấy hành tím mà hồi nãy mình cắt từng cái lát mỏng mình cho vào. Diễm có xem một cái video chia sẻ món xôi xéo ngoài Hà Nội thì người ta dùng mỡ heo nữa ha. Tùy mình thích nha. Nếu mà mình không có mỡ heo hoặc là da gà thì mình dùng dầu ăn vẫn ngon. Mình cho hành vào thì mình xào tới khi mình thấy hành nó chuyển sang vàng nhạt như vậy nè thì mình nhắc khỏi bếp và mình đổ ra một cái rây để mình để cái phần mỡ riêng và phần da riêng. Tí xíu nữa khi xôi hấp chín mình sẽ cho vào. Nếp sau khi mà Diễm ngâm được 1 tiếng mình xem cái hạt nếp nó đã thấm cái màu vàng rất là đẹp luôn. Thường mình ngâm 30 phút đã đủ, nhưng mà Diễm muốn cho cái hạt nếp cái màu nó đậm nên Diễm ngâm 1 tiếng. Mình mang nếp mình đổ ra cái rây cho nó thiệt là ráo. Mình xả lại bằng nước lạnh nha, cho bột nghệ nó sạch. Hạt nếp cái màu nó bám rất là chặt, vì vậy mình đừng có lo nó bị phai màu. Sau đó mình để cho nó thiệt là ráo nước nha, tại tí xíu nữa mình sẽ cho cái lượng nước đúng vào tránh xôi nó bị nhão. Diễm chuẩn bị sẵn một cái tờ giấy nướng bánh Diễm cắt thành từng cái lỗ như vậy. Cái đây là cái sừng tre của Diễm, nó có đường kính là 28cm nha. Mình cắt giấy thì cái thành nên cao tí xíu cho dễ hấp xôi đó.
Nếp đã ráo nước thì Diễm cho ra một cái chảo. Về lượng nước á, thì nó dao động từ 280ml tới 300ml. Diễm thì Diễm cho 290 ha. Để cho cái xôi đậm đà hơn thì mình nêm vào 1/2 muỗng cà phê muối. Bắt cái chảo lên bếp, Diễm để lửa lớn nhất. Và mình xào ở cái lửa lớn này, mình không cần chỉnh xuống cái lửa nhỏ như những video trước Diễm chia sẻ ha. Mình đảo thiệt là đều tay. Tại cái này mình không có sử dụng nước cốt dừa, mình chỉ sử dụng nước á. Vì vậy mình cứ giữ cái lửa lớn như vậy thì Diễm thấy lúc mà mình xào xong á, mình hấp á, cái hạt xôi của mình nó rời rạc nhưng mà nó vẫn dẻo mềm rất là ngon. Đó, mình xào cho tới khi mình thấy nước nó rút hết như vậy, mình vẫn tiếp tục mình xào ha, cho tới khi mà mình thấy hạt nếp á, nó rời và nó tơi ra luôn. Như vậy á, lúc mà mình hấp xong hạt nếp không có bị đổ lông và nó rời từng hạt nhưng mà vẫn rất là dẻo. Đó, như vậy thì mình nhắc khỏi bếp được nè. Nhắc khỏi bếp thì mình cũng đảo tí xíu ha, để Diễm quay gần cho mình xem cái hạt nếp để mình dễ canh khi mà mình xào đó. Đó, mình nhìn nó sẽ như vậy nè, rất là khô ráo và rời rạc luôn. Màu vàng thiệt là đẹp ha, màu tự nhiên luôn á. Rồi bây giờ mình lấy cái sửng hấp á, mình cho nếp vào. Trải đều nếp ra ha, thì 500g nếp á, Diễm thấy mình hấp bằng cái sửng này rất là vừa. Sau đó mình dùng cái cây phết bột nè, mình tạo thành những cái đảnh giúp cho hơi nước lúc mà mình hấp nó tỏa đều thì nếp mình nó chín ngon hơn. Nước thật là sôi á, thì mình mới cho cái sửng nếp lên mình hấp nha. Dưới cái sửng hấp tre này thì Diễm thấy Diễm hấp 15 phút chính xác á, là xôi nó chín ngon. Còn nếu mình sử dụng cái sửng nhôm thì mình nên canh tí xíu á. Sau 15 phút á, thì mình cứ mở cái sửng xôi của mình ra và mình ăn thử. Quan trọng là cái hạt nếp ở trên cùng á, mình ăn mình thấy nó chín dẻo ngon á, là cái xôi của mình nó đạt. Đó, hạt xôi mình thấy rời rạc, rất là đẹp luôn. Mình sẽ lấy cái mỡ gà hồi nãy đó mình thắng đó mình cho vào. Thì từ 1 cho tới 1,5 muỗng canh á. Nếu mà mình sử dụng dầu ăn thì mình đông như vậy ha. Rồi mình trộn lên cho thật là đều. Nếu mà mình thích á, mình cũng có thể lấy cái da gà này mình cho lên đây cho nó thơm á. Và bây giờ mình tiếp tục mình hấp xôi thêm 5 phút nữa thì mình đã xong món xôi xéo. Mình không có nên hấp lâu quá ha. Hấp lâu quá thì làm cái nếp của mình bị nhão cũng không có ngon. Đây là xôi mà Diễm đã hấp xong rồi nè. Rất là hấp dẫn luôn. Mình nhìn kỹ hạt xôi ha. Chín, dẻo, mềm, ngon. Và đặc biệt là để nguội, để sang ngày hôm sau mình ăn mình không có cần hâm lại, nó vẫn mềm. Nếu mà mình cất vào trong tủ lạnh thì mình phải hâm ha, còn để ở ngoài thì không cần. Khi ăn thì mình múc xôi ra nè. Sau đó mình sẽ lấy đậu xanh và mình cắt thành từng cái lát mỏng lên. Mình đừng có làm cái lát nó dày quá thì ăn nhiều đậu xanh nó cũng rất là ngán, không có ngon. Sau đó mình sẽ cho hành tím phi vàng lên. Có hành tím phi vàng cho nhiều một chút thì rất là ngon. Thì bên Diễm hành tím rất là mắc, vì vậy Diễm mua cái loại phi sẵn trong hũ như vậy nè, Diễm thấy tiện hơn. Còn nếu mà mình có thì mình tự phi hành cũng được ha. Ăn kèm với xôi thì mình sẽ ăn chả quế nè, chả mỡ nè, pate hoặc là thịt gà luộc đều được ha. Hôm nay thì Diễm làm chả mỡ, cái công thức thì Diễm cũng đã có chia sẻ rồi. Diễm để cái link ở trong phần miêu tả video nha. Chả quế cũng rất là ngon luôn. Để cho xôi nó hấp dẫn hơn và đỡ ngán thì mình ăn chung với lại dưa leo chua ngọt. Thì cái công thức Diễm ghi ở phần miêu tả video. Mình cứ trộn đều hết. Mình làm trước 1 tiếng nha, cho cái dưa leo nó thấm là ngon. Thì trong video bánh giò Diễm có chia sẻ cách làm nếu mà mình muốn xem thì mình xem trong video đó. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được xôi xéo thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.